Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút Pro. Ở cuối tập trước, sau khi đến cửa ải thứ 3 do Lăng Vân đạo nhân khảo nghiệm, Tầm Mục rất nhanh đã nhận ra vị giám khảo này có chút thiên vị. Đang mải suy nghĩ thì bị gọi đến tên, Mục Tăng ngây ngô đi đến trước mặt Lăng Vân đạo nhân rồi lên tiếng nói: "Lão sư, ta khá là ngốc, lại thích số nhiều, có thể cho ta dùng 2 hộp kiếm hay không?" Lăng Vân đạo nhân thở ơ đáp: "Người cứ việc dùng tùy ý, ta chỉ dùng một thanh kiếm gỗ là đủ." Nghe vậy, Tầm Mục chuyển một hộp kiếm tới đặt ở bên chân mình, nguyên khí bay ra, tiên nguyên khí to bằng cánh tay tiến vào bên trong một hộp kiếm, rồi lấy ra một thanh kiếm gỗ. Thấy thế, Lăng Vân đạo nhân bật cười nói: "Ngươi tu luyện thế nào vậy? Thầy giáo của ngươi không dạy cho ngươi tinh luyện nguyên khí, luyện khí thành tia sao?" Lúc này mà con báo Tầm Mục khoe rằng thầy của mình chính là đệ nhất kiếm thần thì không biết phản ứng của Lăng Vân đạo nhân thế nào nhỉ. Tuy nhiên, hắn lại hạ thấp người thi lễ rồi cười chất phác nói: "Chưa từng học qua đấy, xin mời lão sư." Với bản tính tự cao, ông chấp Tần Mục ra tay trước, như chỉ đợi có thế, nguyên khí trong người Tần Mục bùng lên mãnh liệt, kiếm gỗ chớp mắt chịu sự tác động của hắn, tạo ra tiếng rít chói tai. Chỉ trong nháy mắt, mũi kiếm đã mạnh mẽ lao tới đánh bay kiếm của Lăng Vân đạo nhân. Chưa dừng lại ở đó, thanh kiếm tiếp theo trong hộp bay ra, xuyên thẳng tới vị trí chính giữa bụng, khiến vị đạo nhân này bay ngược ra sau và va mạnh vào cánh cửa đại điện. Cảm thấy chưa đủ wow, Tần Mục dậm chân, 2 hộp kiếm văng lên, các thanh kiếm gỗ bên trong bắn ra liên tiếp, nối đuôi nhau lao lên người Lăng Vân đạo nhân. Nên biết rằng đằng sau Thuần Dương Điện chính là Thái Học Điện. Chỉ thấy trong tích tắc, 71 thanh kiếm gỗ liên tiếp ghim Lăng Vân đạo nhân vào bậc thang xuyên thẳng đến trước cửa Thái Học Điện, khiến ông ta ngã chồng vó. Mặc dù Lăng Vân đạo nhân kịp thời mở các thần tàng bị phong ấn để hồi phục pháp lực và không bị gục ngã hoàn toàn, nhưng ông đã chịu một sự sỉ nhục lớn trước mặt mọi người. Và hiển nhiên, cảnh tượng này gây ra sự im lặng kinh hoàng tại Thái Học Điện. Bất kể là các sĩ tử thần thông giả đang tỉ thí, hàng trăm văn võ triều thần đang có mặt, hay thiếu niên tổ sư Thiên Ma giáo và cả Duyên Phong Đế cũng đứng hình mất 5 giây. Sau khi bình tĩnh lại, Duyên Phong Đế không những không tức giận mà còn tỏ ra hiếu kỳ và hứng thú với người đã đánh bại quốc tử giám của mình. Ông quay qua Lăng Vân đạo nhân rồi cười lớn nói: "Xem ra cuộc thi của sĩ tử tiểu học còn muốn náo nhiệt hơn cả sĩ tử đại học. Quốc tử giám, người thực sự có tiền đồ, lại bị sĩ tử tiểu học đánh thành như vậy. Ai đánh ngươi? Bảo hắn lên đây, để trẫm nhìn người phương nào dám to gan đánh đập quan tứ phẩm của trẫm." Lăng Vân đạo nhân lúc này thật không còn mặt mũi mà ngẩng cao đầu, kể cả có cái quần nào ở đây là ông cũng đội lên đầu rồi. Ở bên cạnh, thiếu niên tổ sư lên tiếng giải vây: "Đệ hạ, Lăng Vân quá nửa là khinh địch, bị sĩ tử tiểu học chiếm tiên cơ. Tuy nhiên, bản lĩnh của sĩ tử tiểu học này ngược lại cũng tuyệt vời, có thể đánh Lăng Vân thành như vậy. Ngay cả ta cũng động lòng hiếu kỳ, muốn nhìn một chút ai có bản lĩnh bực này." Rất nhanh, triều đình đã cho người sửa sang lại đống phế tích do Tần Mục kiến tạo ra. Lúc này đây, Duyên Phong Đế lớn tiếng nói: "Sĩ tử tiểu học nào đánh bay quốc tử giám của trẫm, đứng ra để trẫm nhìn." Tần Mục tiến về phía trước, nhìn trực diện Duyên Phong Đế rồi thầm nghĩ: đây chính là hoàng đế hiện nay của Duyên Khang Quốc sao? Có chút khác so với tưởng tượng của ta, những tưởng là tồn tại anh minh thần võ, uy phong lẫm liệt, không ngờ lại là một người hòa ái. Thấy hắn bước ra, Duyên Phong Đế phấn khởi nói: "Rất trẻ đấy, có thực lực như thế thật là hiếm thấy. Người đến từ nơi nào?" Tần Mục không người, đang muốn nói ra Phủ Lệ Châu, đột nhiên lại thay đổi chủ ý, hắn đàng hoàng nói: "Thần đến từ Đại Khư." Hắn vừa dứt lời, Tần Phi Nguyệt đột nhiên từ trong quần thần ra khỏi hàng, không người nói: "Đệ hạ, xin hạ lệnh bắt người này, hắn là vứt bỏ dân của Đại Khư." Lời vừa nói ra, cả sảnh đường lập tức ồ lên, nhưng vào lúc này, một vị lão thần bên cạnh thấp giọng nói: "Đệ hạ, vị tiểu ca này chính là thần y mà thần tìm được trong hẻm hoa kia." Duyên Phong Đế ngớ ra, cười nói: "Tần tiểu tướng quân lui ra, người ta đã nói là đến từ Đại Khư, ngươi cần gì phải kinh sợ đột ngột như vậy?" Tần Phi Nguyệt lại khẩn thiết tâu lên: "Bệ hạ, người này lai lịch khó lường, có quan hệ với Thiên Ma giáo, kính xin bệ hạ minh giám." Tuy nhiên, Duyên Phong Đế đã bác bỏ một cách thẳng thừng, ông xem Thiên Ma giáo cũng là một giáo phái nằm dưới sự quản lý và là con dân của ông. Đối với vứt bỏ dân, Duyên Phong Đế khẳng định, dân bị thần vứt bỏ, chưa chắc trẫm đã vứt bỏ, thần có thể bỏ chúng sinh, trẫm không thể bỏ chúng sinh. Đến đất nước của trẫm, bất luận lai lịch đều là chúng sinh của trẫm. Nói rồi, ông nhìn Tần Mục nghi vấn hỏi: "Ngươi là đệ tử của Thiên Ma giáo?" Tần Mục cúi đầu xác nhận. Duyên Phong Đế lại lớn tiếng nói tiếp: "Thiên Ma giáo luôn luôn xuất quỷ nhập thần, hiện nay đệ tử trong giáo cũng tiến vào Thái Học Viện đi học. Đại tế ti, công lao của ngươi lớn lắm đấy." Nghe vậy, thiếu niên tổ sư hạ thấp người nói: "Đây là nhờ hồng phúc tề thiên của bệ hạ." Duyên Phong Đế cũng tận dụng cơ hội này để trấn nhiếp quần thần, bày tỏ quan điểm cứng rắn của mình về cuộc cải cách. Ông nhìn nhận việc các tông phái phản đối quốc sư thực chất là phản đối chính ông. Bên cạnh đó, ông cũng khẳng định: bây giờ không giống ngày xưa, môn phái chỉ có thể phụ thuộc vào quốc gia. Trẫm và quốc sư thúc đẩy cải cách chính là vì muốn thay đổi tình huống tông phái nắm giữ mạch máu lê dân. Trẫm không chỉ muốn cải cách, còn muốn cách mạng, thay đổi vận mệnh của những tông phái này, thay đổi vận mệnh của chính mình. Những tông phái này không muốn cải cách, vậy thì chờ trẫm đến khai trừ vận mệnh của bọn họ.
Tài nguyên những tông phái này nắm giữ đều muốn quay về sở hữu của quốc gia, đừng hòng tiếp tục gây khó dễ cho trẫm. Không chỉ tông phái phải thay đổi, triều đình cũng phải thay đổi, triều đình không thay đổi, sớm muộn cũng xong đời. Các ngươi đều nói, quốc sư cấp tiến, quốc sư không cấp tiến bằng trẫm, việc làm của quốc sư đều là theo ý trẫm, phản đối quốc sư chính là phản đối trẫm. Sau lời tuyên bố đầy uy lực, Xuyên Phong Đế nở nụ cười, hạ bút viết mấy chữ vào danh sách sau tên Tần Mục rồi tuyên bố, từ nay về sau, hắn chính là môn sinh của thiên tử. Đến đây thì cũng hết tập 41 Mục Thần Ký. Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút Pro để cập nhật sớm nhất nội dung tập tiếp theo các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.